Chào mừng các bạn đã quay trở lại với BB40K. Nếu là người theo dõi kênh của tôi, chắc hẳn các bạn không còn xa lạ với sự u ám của thế giới Warhammer 40K, nơi thay vì là những hy vọng về một tương lai tươi sáng, đoàn kết cho nhân loại, lại là sự chia rẽ, tàn độc của con người dành cho nhau. Điển hình là cuộc chiến của các hoàng tử Primash và những quân đoàn bán thần của mình trong cuộc nội chiến suýt hủy diệt đế chế của nhân loại, cuộc chính biến Horus Heresy. Nếu bạn chưa từng nghe qua hay muốn hiểu thêm về nó, hãy like video và đăng ký kênh của tôi để tôi có thể thêm nhiều động lực phát hành thêm nhiều video nữa. Các bạn cũng có thể tham khảo thêm về câu lạc bộ D6 tại Hà Nội, một câu lạc bộ dành cho những người ham mê bàn luận nghiên cứu về game, truyện, phim ảnh và đặc biệt là bộ môn cờ bàn Warhammer giống như tôi, theo đường link Facebook tôi để phía dưới. Nếu bạn biết đến thế giới Warhammer 40K thông qua trò chơi Space Marine 2, chắc hẳn các bạn sẽ có thắc mắc về một phe phái được trang bị những bộ giáp trợ lực giống như các Space Marine của chúng ta. Thậm chí là nó còn trông hiện đại, tươm tất và hào nhoáng hơn. Những kẻ mà các Space Marine gọi là đại thù, những kẻ khiến cho những con quái vật Tyrannid hung hãn, đông đảo lại trở thành mối nguy hiểm nhỏ bé hơn nhiều. Vậy chúng là ai? Trở về với thời kỳ của các quân đoàn bán thần, các Legion Astartes, từ thuở hồng hoan lập quốc của đế chế hơn 11.000 năm trước thời điểm cốt truyện chính. Trong số 18 quân đoàn được biết tới, thì theo như ý kiến của tôi, Thousand Sons là quân đoàn đặc biệt nhất. Không chỉ vì nó là quân đoàn duy nhất trong 18 quân đoàn khởi nguyên gần như chỉ dùng thuần pháp thuật để chiến đấu, mà nó cũng là quân đoàn có câu chuyện bi thảm nhất trong tất cả những đứa con của chủ đế vĩ đại, The God Emperor. Từ cái cách mà nó được khai sinh, phát triển và gần như đã là lụi tàn dưới tay Primash phản bội mà Pháp Vương Magnus the Red, để rồi lại tái sinh với một cái giá khủng khiếp, trở thành những bóng ma đáng sợ nhất ám ảnh The Imperium of Man đương đại. Và đây là câu chuyện về quân đoàn ma pháp sư, quân đoàn số 15 của đế chế nhân loại, The Thousand Sons. Cũng như tất cả các quân đoàn khởi nguyên của chúa đế vĩ đại, Thousand Sons cũng bắt đầu cuộc hành trình của mình từ quê nhà Terra sau khi được cấy vào mình gene seed của hoàng tử Primash Magnus, người tại thời điểm đó đang mất tích sau khi bị những ác thần Chaos làm thất lạc. 5 năm đầu, trong cuộc đại chinh phạt The Great Crusade, cuộc chinh phạt đó lại quyền bá chủ thiên hà về cho loài người. Mọi chuyện khá êm đềm với họ. Lúc này vẫn chỉ được biết đến với cái tên quân đoàn Space Marine số 15. Mọi việc không có gì đặc biệt cho đến khi các chiến binh trong quân đoàn bắt đầu phát triển khả năng pháp thuật đáng kinh ngạc. Điều này có lẽ đã nằm trong dữ liệu của hoàng đế vĩ đại của nhân loại, khi ông ta thiết kế gen của Magnus để trở thành nhân vật có năng lượng tâm linh mạnh nhất vũ trụ này, nhằm thừa hưởng ngai vàng vĩnh cửu, một thiết bị tối quan trọng trong công cuộc phát triển đế chế thành thiên đường cho nhân loại của chúa đế. Điều hiển nhiên là những chiến binh được cấy ghép gen của Magnus cũng sẽ phát triển năng lực tâm linh của mình. Nhưng cũng thật kém may mắn cho họ khi con người mới thoát ra khỏi kỷ nguyên lầm than, The Edge of Strife, và pháp thuật lúc này là thứ cấm thuật có thể khiến cho họ bị ghét bỏ và kinh sợ, không chỉ bởi kẻ thù, những người dân được họ bảo vệ, mà cả những đồng loại Astartes của mình, dù cho năng lực của họ đã được đích thân thống lĩnh của nhân loại là chúa đế chấp nhận và bảo hộ. Bất hạnh hơn nữa, năng lực tâm linh mà họ được ban cho hóa ra không phải là một món quà, mà là một lời nguyền khủng khiếp, một căn bệnh nan y. Những người bộc phát năng lượng ma pháp qua thời gian ngày càng trở nên mạnh mẽ, nhưng cho đến một thời điểm nhất định, phần lớn lại bị dị dạng cơ thể, trở thành những con quái vật hình người, mất hết nhân tính. Bệnh dị hình không hề có dấu hiệu báo trước và cũng không có phương thuốc nào chữa trị được. Nó xảy ra khi năng lực tâm linh của họ bộc phát quá mạnh, hoặc khi họ không thể làm chủ được các cảm xúc của mình. Không có cách nào ngăn chặn hay cứu chữa ngoài việc đóng băng họ trong những kén ngủ đông vĩnh cửu. Tin đồn về những con quái vật tồn tại trong quân đoàn số 15 khiến cho một số thủ lĩnh quân đội hoàng gia cảm thấy quan ngại, thậm chí phản đối dữ dội, đòi thanh trừng tất cả những Astartes mang gen của Magnus. Để xoa dịu các hoàng tử Primash và thủ lĩnh quân đội, việc gia tăng và tạo mới quân số của quân đoàn số 15 bị hoãn vô thời hạn cho đến khi tìm thấy thủ lĩnh Primash của họ. Việc đó khiến cho quân đoàn gặp rất nhiều khó khăn trong cuộc đại chinh phạt, khi những tổn thất của họ bị từ chối bù đắp bởi nhiều lý do không chính đáng. Trong hàng thập kỷ tiếp theo, Thousand Sons phải tiếp tục chiến đấu trong sự nghi kỵ của các quân đoàn khác, vì tin đồn về những phù thủy tá trong đội ngũ của quân đoàn và hành tung bí ẩn của họ trong chiến đấu, mà thực chất là đang che giấu cho căn bệnh dị hình đang dày vò họ. Quân đoàn số 15
không có thủ lĩnh Primarch của mình, không có hỗ trợ hay sự thấu hiểu từ đồng minh, không được tiếp viện và bị căn bệnh quái ác hoành hành. Từ hơn 1 vạn Astartes khi xuất phát từ Terra, họ đã mất tới 90% quân số. Nhưng dường như may mắn cuối cùng đã mỉm cười với họ. Chiến dịch đại trừng phạt thống nhất thiên hà đã mang họ tới hành tinh Prospero, và lãnh chủ của nó là Magnus the Red, vị hoàng tử Primarch mà quân đoàn này bấy lâu nay dường như vô vọng tìm kiếm. Magnus nhanh chóng quy thuận hoàng đế và xin cho quân đoàn của mình tạm nghỉ ngơi khỏi chiến dịch đẫm máu để có thể xây dựng lại lực lượng. Khác với một số Primarch khác, khi coi những chiến binh mang gen của mình là những thuộc cấp hay nô lệ, Magnus thực sự coi họ là những người thân ruột thịt của mình. Ông ta cảm thấy có lỗi khi căn bệnh dị hình đang giết chết quân đoàn của mình, vì cái năng lực tâm linh mà ma pháp vương Magnus sở hữu không phải thân thể phàm trần nào cũng có thể chịu đựng được. Và bằng những nghi thức cổ xưa, dùng cả những nguồn sức mạnh không chính thống từ thế giới tâm linh Warp, thậm chí tự hủy đi một đôi mắt của mình, Magnus đã tự bản thân, hoặc trong thời điểm đó ông ta đã tưởng như vậy, chặn đứng căn bệnh dị hình Flash Train bằng một ma pháp trận. Ông ta tâm đắc dày công nghiên cứu và tìm tòi. Nhưng đáng buồn thay, những Astartes đã bị biến đổi, không có cách nào sống sót trở lại nhân dạng của mình. Họ đã mãi mãi mất đi. Vào thời điểm Magnus the Red giải thoát cho quân đoàn của mình, chỉ còn vòn vẹn lại 1.000 chiến binh của quân đoàn số 15 là còn sống sót. Để tưởng niệm số phận bi thảm mà những người mang gen của mình đã phải gánh chịu, Magnus đổi tên quân đoàn số 15 thành Thousand Sun, mà không biết rằng sự trớ trêu của bánh xe số phận đã bắt đầu quay xung quanh cái tên đó. Tại Prospero, lần đầu tiên những người trong quân đoàn số 15, giờ đây là các Thousand Sun, biết đến sự kính trọng và tình cảm bác ái của những người xung quanh họ. Khác với phần lớn các thuộc địa khác của nhân loại trong thiên hà, Prospero là một thuộc địa hiếm có cổ xưa của loài người đã may mắn sống sót qua thời kỳ Age of Strife, kỷ nguyên của sự lầm than, mà không bị tàn phá. Nơi đây, kể cả trước khi vua pháp thuật Magnus lên cai trị, họ đã có tư tưởng rất cấp tiến và bao dung với những người có năng lực tâm linh. Điều này đã giúp cho giấc mơ về một thiên đường giữa con người và các dị nhân Psyker như những chiến binh Thousand Sun trở nên thực tế hơn bao giờ hết. Bằng trí tuệ, khả năng ngoại giao và năng lực quản lý của mình, Magnus nhanh chóng khôi phục và phát triển quân số của Thousand Sun bằng nguồn nhân lực sẵn có tại quê hương Prospero. Vào thời kỳ đỉnh cao, tuy vẫn là quân đoàn có quân số thấp nhất trong tất cả các quân đoàn Space Marine của đế chế, do có khởi đầu thấp hơn các quân đoàn khác rất nhiều, cũng như giới hạn đầu vào rất kỹ lưỡng, những Thousand Sun cũng đạt số lượng vào khoảng 50 đến 70.000 chiến binh, tức là bằng một nửa so với các quân đoàn tiêu chuẩn thời bấy giờ. Với khát khao về tri thức và giấc mơ tạo ra một thiên đường cho các tâm năng giả Psyker, nơi họ có thể sống chan hòa với con người, xóa bỏ định kiến với họ trên khắp thiên hà như ở Prospero, Magnus cùng với quân đoàn Thousand Sun sau khi phục hồi sức mạnh của mình đã lên đường tiếp tục chinh phạt theo chiến dịch Red Crusade của Chúa Đế vĩ đại. Khởi đầu của quân đoàn Pháp Sư cực kỳ suôn sẻ, với sự áp dụng kỹ năng pháp thuật hoàn toàn mới mẻ với học thuyết chiến tranh truyền thống của quân đội đế chế, và sự mài giũa kỹ năng siêu nhiên này với việc được sự kèm cặp chỉ dẫn tận tâm từ người thầy pháp thuật vĩ đại Magnus. Khả năng chiến đấu của các Thousand Sun vượt xa những gì ghi chép về họ trước đó và làm cho cả hoàng đế cũng như các hoàng tử Primarch khác cũng phải ấn tượng. Họ như một loài chim phượng hoàng tưởng chừng như đã chết mà lại tung cánh bay lên từ đống tro tàn. Rất hiếm khi Thousand Sun chịu tổn thất nặng nề. Các cuộc chiến của họ tham gia thường rất ít đổ máu. Họ có thể kết thúc một cuộc chiến bằng ngoại giao, ám sát các nhân vật cứng đầu, hay đơn giản chỉ là kịp thời liên lạc tức thời ở khoảng cách xa không tưởng, đưa được những thông tin và quyết định chính xác trong lúc cấp bách bằng những năng lực tâm linh siêu cấp của mình. Trong các thập kỷ tiếp theo, danh tiếng của Magnus và các pháp sư Thousand Sun ngày càng được cải thiện, không chỉ trong lòng người dân mà cả phần lớn các thủ lĩnh quân đội khác. Họ dần chấp nhận việc sử dụng tâm năng giả trong quân đội của mình. Những Astartes mang năng lực psychic trước đó đã không còn phải che giấu, kìm hãm năng lực của bản thân nữa. Thậm chí, các Thousand Sun còn được mời về để trao đổi kinh nghiệm, giúp xây dựng những phần nhánh thư pháp viện Liberius, cơ sở nghiên cứu và đào tạo pháp thuật dành riêng cho mỗi quân đoàn, giúp đào tạo các pháp vệ Liberian, những Space Marine, chiến đấu bằng năng lực tâm linh, chứ không còn chỉ riêng tại quân đoàn Thousand Sun nữa. Nhưng sự bất hạnh đâu dễ buông thà quân đoàn này. Càng về nửa cuối của cuộc viện chinh, khi những trận chiến ngày càng xa ánh sáng của thủ đô Terra, thì những đối thủ của họ
càng mạnh mẽ và khó đối phó, đặc biệt là những tâm linh giả đối nghịch. Những Psyker cuồng bạo vẫn tưởng rằng mình đang sống trong kỷ nguyên hỗn loạn, thống trị đồng loại của mình bằng năng lực tâm linh khủng khiếp của chúng. Tội ác của chúng không chỉ làm phẫn nộ những quân đoàn Space Marine khác, khơi gợi lại trong họ những lý do vì sao nhân loại lại từng kinh hãi các tâm năng giả Psyker đến như vậy, mà nó còn gây khó khăn và tổn thất rất nhiều cho các pháp sư Thousand Sun, buộc họ phải gỡ bỏ các giới hạn năng lực của bản thân mà chiến đấu chống lại chúng. Và điều tồi tệ nhất đã xảy ra khi không còn làm chủ được cảm xúc, khi phải ép năng lực của mình đến mức cùng cực, căn bệnh dị hình lại xuất hiện. Tuy quy mô của nó rất nhỏ đối với những trường hợp cá biệt, nhưng nó lại kích hoạt lại bóng ma của lo sợ đã ám ảnh quân đoàn số 15 kể từ khi mới thành lập. Không có tiếng nói nào được phát ra, nhưng trong thâm tâm của họ, sự an tâm và thần tượng người hùng của quân đoàn, Pháp Vương Magnus vĩ đại, đã bị lung lay. Nhưng người bị tác động vì điều này lớn nhất chính là Magnus. Ông ta nghi hoặc mọi thứ mình đã từng làm, nghi ngờ mọi kiến thức mình đã lĩnh hội, mất đi một con mắt, và dường như việc ông ta đã làm là vô nghĩa. Magnus dần bị ám ảnh bởi việc đi tìm và thu thập những tri thức về pháp thuật, bất kể nó có quá khứ không rõ ràng hay liên quan đến những giáo phái tà đạo, nhằm tìm cách đảo ngược căn bệnh kỳ dị này mãi mãi. Và việc đó đã tạo ra cuốn tàng thư của Magnus, cuốn sách ma pháp theo truyền thuyết là đầy đủ và mạnh mẽ nhất thiên hà, hiện vẫn lưu lạc ở một nơi nào đó không xác định. Sự bất thường của quân đoàn số 15 và sự thiếu tập trung vào chiến dịch Red Crusade của Magnus dần làm cho những hoài nghi trước đó về quân đoàn pháp thuật này lại rộ lên như nấm sau mưa. Đỉnh điểm là trong một chiến dịch chung với những con sói của Phoenix, quân đoàn Space Wolf của lang vương Lemanrus, một trong số ít những hoàng tử Primarch vốn từ đầu vẫn giữ hiểm nghi của mình đối với pháp thuật. Trong chiến dịch này, vì bất đồng quan điểm trong việc giết hại tù binh của các Space Wolf, các Thousand Sun đã xô sát với người của lang vương. Sự việc đã có thể kết thúc nếu như không có việc một chiến binh Thousand Sun đã không kiềm chế được cảm xúc, đẩy năng lực tâm linh của mình đi quá giới hạn, đồng thời bị biến dị cơ thể ngay trước mặt của Lemanrus. Cái kim trong bọc cuối cùng cũng lộ ra. Sự biến dị liên quan đến năng lực tâm linh trở thành tiêu điểm bàn luận gây chia rẽ nhất trong đế chế. Nó gay gắt đến mức hoàng đế của nhân loại đã phải tạm ngừng cuộc đại viễn chinh mà mở một cuộc họp mặt tranh luận của tất cả các thủ lĩnh quân đội và các hoàng tử Primarch, để rồi đưa ra một thông cáo lịch sử là Hiệp ước Nicaea. Dù cho hoàng tử Magnus đã cố gắng phản kháng, hiệp ước này gần như nghiêm cấm mọi hoạt động về nghiên cứu hay sử dụng pháp thuật trên toàn bộ đế chế, trừ một số bộ phận nhỏ dùng cho thông tin liên lạc hay dẫn đường định vị. Dỡ bỏ hoàn toàn các thư pháp viện và các pháp vệ tại tất cả các quân đoàn Space Marine. Điều này cũng được áp dụng lên toàn bộ quân đoàn Thousand Suns, đồng nghĩa với việc họ đã bị cấm không được sử dụng cũng như nghiên cứu pháp thuật để chiến đấu nữa. Mỉa mai thay khi quân đoàn của các pháp sư không thể sử dụng được pháp thuật. Điều này như một gáo nước lạnh dội lên đầu Magnus. Giấc mơ về một vương quốc nên các Psyker của ông ta và đồng loại của mình được kính trọng và hòa nhập với xã hội loài người dường như vừa tan vào mây khói. Việc tìm phương pháp chữa trị cho quân đoàn của mình đã bị ngăn cấm. Chán nản, ông ta kéo phần lớn quân đoàn số 15 trở về Prospero, chỉ để lại một số lượng nhỏ Thousand Sun tiếp tục chinh phạt quanh đó như một cách phản đối quyết định của đế chế. Nhưng đó cũng chưa phải là đáy vực thẳm của Thousand Sun. Trở về Prospero, Magnus vẫn bị ám ảnh về câu trả lời cho căn bệnh dị dạng Flash Chain. Ông ta một lần nữa tìm đến thế giới tâm linh Warp, một nơi mà Magnus ngây thơ không hề biết tồn tại những ác quỷ đang nhằm đến sự diệt vong của đế chế mà người cha của ông đã dày công gây dựng. Tiềm thức của Magnus sốt sắng tìm những câu trả lời trong mọi ngóc ngách của thế giới vô hình, nhưng thứ ông ta tìm được ngẫu nhiên lại là việc hoàng tử Horus, người cai quản quân đội hoàng gia, đã bị biến chất bởi các thế lực tâm linh tà ác trong Warp, tạo một cuộc phản loạn nhằm lật đổ hoàng đế. Bàng hoàng trước phát hiện của mình mà không suy xét về sự ngẫu nhiên mà mình gặp phải trong một biển tâm linh rộng lớn, quyết định vội vã của Magnus đã kết thúc quân đoàn của mình. Ông ta cho rằng việc tuân thủ hiệp ước Nicaea không quan trọng bằng việc lập tức thông báo cho hoàng đế về sự nổi loạn của Horus. Phá vỡ lời thề về việc không sử dụng năng lực tâm linh nữa, Magnus kết nối trực tiếp đến tâm thức của hoàng đế, những cái cách mà họ đã liên lạc với nhau kể từ khi hoàng đế mới tìm lại được ông, mà không biết rằng vị vua pháp thuật đang làm theo đúng như kế hoạch mà ác thần của sự tráo trở
ác thần The Zinc đã dẫn dắt từ bao giờ. Việc mà chỉ hoàng đế của nhân loại mới biết và các ác thần Chaos thì chẳng muốn nó được hoàn thành là kế hoạch tạo một chiều không gian mới cho việc di chuyển, bỏ qua sự phụ thuộc vào du hành qua thế giới tâm linh Warp, từ đó thoát khỏi sự kìm kẹp, vây hãm và đe dọa của thế lực ác quỷ Chaos đối với nhân loại. Nhưng điều này đòi hỏi hoàng đế phải tập trung cao độ và không thể bị phân tâm. Dù đã có những lớp bảo vệ tâm linh cực kỳ vững chãi, nhưng chớ trêu thay, kẻ duy nhất có thể xuyên qua lớp bảo vệ này mà tới được tâm trí của hoàng đế chỉ có Magnus the Red. Hàng vạn người đã bỏ mạng trên Terra khi Magnus phá bỏ được lớp bảo vệ mà cố gắng truyền đi thông điệp của mình. Đau đớn thay, toàn bộ kế hoạch của hoàng đế đã đổ bể. Không gian hoàng đế đã cố gắng giấu khỏi các ác thần Chaos đã bị chúng phát hiện và xâm nhập, chỉ vì Magnus muốn gửi cho ngài một lời nhắn. Còn Magnus, khi nhận ra điều mình đã làm thì cũng đã quá muộn. Ông ta chỉ có thể đưa ra lời cảnh báo về sự phản bội của Horus. Quá tức giận và một phần quá tin tưởng vào Horus, hoàng đế đã bỏ ngoài tai lời buộc tội của Magnus và cử đứa con thân tín nhất của mình, cũng là kẻ thù chuyên kiếp của quân đoàn Thousand Sun, các Space Group và lang vương Lemanrush, phải bắt sống và áp giải Magnus về chịu tội do nghi ngờ người mà bị Chaos vấy bẩn chính là Magnus. Nhưng kế hoạch của các ác thần Chaos vẫn chưa chấm dứt. Mệnh lệnh bắt sống đã bị Horus sửa thành săn băng Prospero và mang cái đầu của Magnus về, và ngày tàn của thủ đô pháp thuật đã được ấn định. Về phần của Magnus, sự tráo trở của The Zinc đã bị phơi bày bởi chính hắn. Từ căn bệnh dị hình đến việc Magnus nghĩ rằng mình đã tìm được phương thức chữa bệnh đều là do hắn tác động vào. Chỉ bằng những miếng phô mai mà The Zinc rải rác khắp thế giới thực tại cũng như tâm giới đã đưa được con chuột thông minh Magnus vào cạm bẫy không thể rút ra được. Như một cách phản kháng cuối cùng chống lại con ác quỷ, Magnus chọn từ bỏ và buông xuôi, chấp nhận chịu sự trừng phạt của chúa đế dành cho mình và không muốn phản kháng, tránh thiệt hại cho quân đội hoàng gia. Dù đã biết Lemanrush đang tới, Magnus đã chọn gửi hết hạm đội của mình đi xa khỏi thủ đô. Các súng phòng vệ hành tinh bị vô hiệu hóa. Ông ta tạo một trường năng lượng giới hạn năng lực tâm linh của toàn bộ hành tinh đến mức cực tiểu, không cho người của mình có cơ hội phản kháng. Còn bản thân thì giam mình trong tư dinh và không đưa ra bất cứ mệnh lệnh nào, lẳng lặng chờ số phận của mình, mặc cho những lời kích động của The Zinc cứ văng vẳng bên tai. Và hạm đội của Space Group tới, hoàn toàn bất ngờ với tất cả mọi người trên Prospero. Các Thousand Sun cương quyết chống trả trong sự ngỡ ngàng, nhưng với việc không có sức mạnh pháp thuật hỗ trợ, khả năng chiến đấu của họ không thể bì được với sự cuồng nộ của các Space Group. Thế trận dần nghiêng về các con sói của Phoenix, và nó như một cuộc thảm sát hơn là một trận chiến, cho đến khi cả Prospero gần như đã cháy rụi, chỉ còn lại thủ đô ánh sáng Tisca. Những tiếng thét bi ai của những mạng sống bị tàn sát trên hành tinh ma pháp cứ dội vào tiềm thức của Magnus, kèm theo những lời trách móc mỉa mai của The Zinc rỉ bên tai vị vua pháp thuật. Và điều này đã bẻ gãy ý chí của Magnus. Khi sự tàn bạo của những con sói Phoenix đang gây ra sự thống khổ trên thiên đường mà Magnus đã gây dựng cho thần dân của mình, ông ta phá vỡ sự im lặng, ra lệnh cho những người sống sót tập trung vào đại tàng thư của thành phố, còn mình thì đơn thương, độc mã giữa ứng chiến với Lemanrush. Cho đến lúc này thì không ai biết rằng mệnh lệnh mà vị vua pháp thuật đưa ra chính là mệnh lệnh cuối cùng mà Magnus đưa ra như một con người tự do. Trận quyết đấu tay đôi với Magnus không phải là một trận đấu nhanh chóng và dễ dàng với người được suy tôn là đô tể của hoàng đế, nhưng Lemanrush lúc này đang ngập trong thương tích cũng đã kết thúc nó khi ông ta bẻ gãy sống lưng của người anh em của mình. Nhưng trước khi kịp lấy đầu Magnus, giao kèo giữa vị vua pháp thuật và ác thần The Zinc đã có hiệu lực. Toàn bộ thành phố Tisca và những người ẩn náu trong nó đều được dịch chuyển lên an toàn đến chiều không gian phi vật chất của Warp, tới một hành tinh mới mà sau này được biết đến với cái tên hành tinh của những ma pháp sư. Đổi lại, Magnus bị biến thành một con ác quỷ, Primus nô lệ đầu tiên khuất phục dưới sức mạnh của Chaos. Cho đến lúc này, cái tên Thousand Sun đã vận vào quân đoàn số 15, khi một lần nữa tất cả những Astartes mà Magnus cứu được chỉ vỏn vẹn hơn 1.000 chiến binh. Và phần còn lại là lịch sử, khi Horus phất cờ làm phản
Magnus và Thousand Sun nghiễm nhiên theo chân chủ mới của mình là ác thần Chaos the Zinth mà gây chiến với đế chế của nhân loại trong cuộc nội chiến Horus Heresy. Sau khi kế hoạch của các ác thần Chaos sụp đổ với cái chết của Horus, quân đoàn số 15 cũng trở về hành tinh ma pháp sư, trở thành đội quân riêng chiến đấu vì lợi ích của The Zinth. Nhưng câu chuyện tang thương của nó vẫn chưa kết thúc. Các Space Marine này nhận ra cả đặc mộng của họ vẫn còn đó. Có thể The Zinth đã cứu họ khỏi Prospero khi cái chết gần như là chắc chắn, nhưng căn bệnh dị hình thì không có trong thỏa thuận. The Zinth có thực sự là người tạo ra căn bệnh này, hay căn bệnh này nó tồn tại như một điều tự nhiên không thể tránh khỏi của Warp đang tác động lên những tạo vật phi tự nhiên của Chúa Đế. Chỉ biết rằng nó vẫn cứ tiếp tục giày vò và ám ảnh những Thousand Sun còn sót lại. Nhưng người thủ lĩnh, người cha tinh thần của họ, mà Pháp Vương Magnus, dường như không còn là chính mình sau khi ông ta trở thành món đồ chơi của The Zinth. Ông ta chấp nhận căn bệnh Flesh Drain như thể số phận đã an bài. Không chịu ngồi yên, chấp nhận kết quả hầm hưu như vậy, một số ma pháp sư Thousand Sun đã đi ngược lại huấn lệnh của Magnus, âm thầm nghiên cứu cách cứu lấy họ khỏi căn bệnh dị hình, như cái cách mà Magnus từng chống lại hoàng đế để cứu lấy những đứa con tinh thần của mình. Đứng đầu mật hội lén lút sau Magnus chính là thủ lĩnh pháp vệ của quân đoàn Thousand Sun, Isaac Agriman, tức là thủ hạ thân thiết nhất của Magnus đương thời. Có thể nói sức mạnh chỉ kém Magnus the Red trong quân đoàn này. Chớ trêu thay, bằng chính cuốn sách pháp thuật mà Magnus cả đời tìm kiếm thu thập và tin tưởng giao phó lại cho Agriman lại là nguồn cội để vị thủ lĩnh pháp vệ tìm ra phương cách chữa trị vĩnh viễn căn bệnh dị hình quái ác mà người đời sau biết đến phương pháp đó với cái tên Rubric of Agriman, hay mà pháp trận của Agriman. Thư sẽ đặt dấu chấm hết cho hành trình thống khổ của 1.000 người con trai của Magnus bằng một cách không ai có thể ngờ tới. Sau khi Agriman cùng các ma pháp sư khác trong mật hội của mình hoàn tất được nghi thức sau cùng cho ma pháp trận, thì kiếp nạn cuối đối với hầu hết những Astartes của Thousand Sun cũng đã đến. Khi Magnus cảm nhận được những gì mà Isaac Agriman làm thì đã quá muộn. Không phải ma pháp vương không biết về phương pháp chữa trị đó, vì chính ông ta là người đã tạo ra cuốn sách mà Agriman dựa vào, chỉ là kết quả của nó hoàn toàn không đúng với những gì mà vị thủ lãnh pháp vệ mong đợi. Đúng là nó đã vĩnh viễn ngăn chặn căn bệnh dị hình, nhưng nó lại biến tất cả những ai đã hoặc sẽ chịu căn bệnh này trở thành cát bụi, phong ấn linh hồn họ và những bộ giáp vô hồn mà họ đang mang. Gần như các nhận thức, tri giác của họ đều bị tước mất. Những bộ giáp bất tử bất hoại này giờ chỉ là những con rối nghe lệnh của tất cả các ma pháp sư nào thừa hưởng gen của Magnus. 9 trên 10 những Astartes của Thousand Sun đã trở nên như vậy. Số còn lại như Agriman hấp thụ năng lượng của những người đã hóa cát và trở nên mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Magnus cực kỳ phẫn nộ và gần như đã giết chết Agriman ngay lúc đó nếu như không có sự can thiệp của The Zinth. Dường như chính The Zinth là kẻ đã thao túng toàn bộ sự việc. Một lần nữa Thousand Sun lại trở thành trò đùa cho hắn. Thoát khỏi án tử, Agriman và toàn bộ mật hội của mình bị đuổi khỏi hành tinh ma pháp sư, cho đến khi họ tìm được pháp trận nào có thể đảo ngược được lại hậu quả mà mình đã gây ra. Và cho đến tận hơn 10.000 năm sau, pháp hội của Agriman vẫn bị ám ảnh bởi lời nguyền bất tử mà họ đã ám lên những người anh em của mình. Về phần còn lại của quân đoàn Thousand Sun, chúng chỉ còn là những cái vỏ theo đúng nghĩa đen. 90% quân đoàn giờ chỉ còn là những bộ giáp tự động, vô cảm và không có lý trí, chỉ chờ trực những người anh em còn ý thức của mình triệu hồi để chiến đấu. Và những chiến binh cuối cùng, những pháp sư cuối cùng còn cận kề bên Magnus mà vẫn còn ý thức, cũng chỉ còn tồn tại trong thế giới phi vật chất với ý chí duy nhất là báo thù đế chế và giả đế đã ép họ đến bước đường cùng như vậy. Và đặc biệt là mối thù truyền kiếp với những con sói của Phanes, những kẻ đã hủy diệt quê hương Prospero của chúng. Trong suốt 10.000 năm tiếp theo, Thousand Sun không mở nhiều chiến dịch lớn ra ngoài khe quỷ nhãn Eye of Terror như các quân đoàn phản bội khác. Chúng dành nhiều thời gian hơn vào việc tìm những ma pháp mới, tham gia tranh cướp lãnh thổ cho thần The Zinth trong thế giới phi vật chất. Về phần Magnus, sự xuất hiện của hắn tại ngoài thế giới thực tại chỉ được ghi nhận khoảng 1.000 năm sau trận chiến Horus Heresy, khi hắn đã toan tính hủy diệt quân đoàn Space Group để báo thù cho việc họ đã đốt phá Prospero
Tuy rằng lực lượng của Magnus đã thành công gây nhiều thiệt hại cho Phoenix, đặc biệt là thành công sát hại đoàn trưởng Chartermaster của Space Group lúc bấy giờ, nhưng nó cũng ghi nhận việc lần đầu tiên sau khi Magnus hóa quỷ, hắn đã bị thương nặng tới mức phải rút chạy trở lại khe quỷ nhãn Eye of Terror cùng các tàn dư của mình, đánh dấu lần cuối người ta nhìn thấy hắn tại thế giới thực tại trong suốt 10.000 năm tiếp theo. Phần lớn những sự xuất hiện của Thousand Sun trong khoảng thời gian này đều là các nhóm pháp sư nhỏ lẻ, gây ra những vụ cướp phá đơn thuần mà hầu như đều bị tiêu diệt hoặc đánh đuổi một cách nhanh chóng. Việc xây dựng lực lượng của chúng cũng gặp phải rất nhiều cản trở khó khăn, với việc ma pháp vương Magnus dường như đã thờ ơ với quân đoàn khi gần như toàn bộ Nyastatis mà hắn muốn bảo vệ giờ chỉ là những hạt cát không hồn. Quân đoàn Thousand Sun bị chia ra làm nhiều ma pháp đoàn, dẫn dắt bởi các pháp sư tài giỏi còn sống sót lại của chúng, với con số chỉ vài chục. Trong các thiên niên kỷ tiếp theo, các ma pháp đoàn thuộc Thousand Sun xưa kia chủ yếu sử dụng sức mạnh của những bộ chiến giáp tự động Rubric Marine cùng với việc tạo ra các ma pháp sư mới bằng những đợt tuyển chọn hà khắc từ các tín đồ của The Zint kết hợp với những nguồn gin xít thuần khiết ít ỏi của Magnus. Có một số giả thuyết cho rằng Thousand Sun không thực sự tạo ra các pháp sư mới, những đợt tuyển chọn và biến đổi hà khắc với các tín đồ của ác thần tráo trở chỉ là một trò lừa đảo. Khi nghi lễ tạo pháp sư được đồn thổi, thực chất là một nghi lễ chiếm xác. Cụ thể là linh hồn tá của các pháp sư Thousand Sun vẫn lưu lạc trong Warp và sẽ được những người anh em của mình triệu hồi về và sống lại một lần nữa trong thân xác khỏe mạnh hơn. Dù chỉ là tin đồn chưa có kiểm chứng, thì số lượng các ma pháp sư có thể được gọi là Thousand Sun chỉ không quá 1.000 tên. Phải cho đến những năm cuối của thiên niên kỷ thứ 41, khi cuộc hắc phạt Black Crusade lần thứ 13 nổ ra, khi mà tiềm thức và vị thế của Chaos chưa bao giờ hùng mạnh đến thế. Kể từ sau cuộc đại chiến Horus Heresy, thì một lần nữa ma pháp vương Magnus lại bước ra cái kén của mình để dẫn dắt quân đoàn Thousand Sun, mà cụ thể là khi chúng thành công đưa hành tinh của những pháp sư ra thế giới hữu hình để trừng phạt Phoenix của các Space Swoop một lần nữa. Nhưng đó sẽ là một câu chuyện của một dịp khác. Giờ đây, tại thiên niên kỷ thứ 42, khi mà khe nứt thời không Great Rift đã hình thành, khoảng cách giữa thế giới thực tại và thế giới phi vật chất đang dần bị xóa nhòa. Sức mạnh của Primarch ác quỷ Magnus ngày càng được củng cố. Hắn cùng như bóng ma Thousand Sun của mình đã trở lại, gieo rắc những nỗi kinh hoàng mới cho đế chế vĩ đại của nhân loại. Cuộc hành trình của các ma pháp sư cát bụi Thousand Sun vẫn đang tiếp tục. Chúng sẽ tiến triển như thế nào thì tương lai mới có câu trả lời. Nhưng tất cả những điều trên là quá khứ bi thảm của một quân đoàn từng lừng lẫy, mang danh nghĩa thống nhất của chúa đế vĩ đại, phủ bóng khắp thiên hà. Còn rất nhiều chi tiết về quân đoàn Thousand Sun, từ danh tính của những kẻ lãnh đạo nổi bật hay những chiến thuật và vũ khí mà các Thousand Sun thích sử dụng. Nhưng đó là một câu chuyện khác, cho một ngày khác. Việc của bạn là đăng ký, subscribe kênh này để sớm gặp tôi vào một ngày khác đó. Còn bây giờ thì đừng quên like và chia sẻ để ủng hộ kênh. Xin chào và hẹn gặp lại trên BB40K.